Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Chương trình Chánh pháp Như Lai do Lưu Sơn Tự thực hiện trên đài truyền hình VNTV băng tần 57.3, phát sóng vào lúc 8 giờ đến 8 giờ 30 tối thứ năm hàng tuần, nửa tiếng một lần. Chúng con xin kính chào quý chư Tôn Đức Tăng Ni và quý vị khán giả. Kính thưa quý vị, chúng con xin được giới thiệu Pháp Sư Thích Vĩnh Hóa, Biên chủ Lưu Sơn Tự thuộc thành phố Rosemead, California. Mô Phật. Chúng con xin được cung kính giới thiệu sư cô Thiên Nữ Hiền Nhẫn Chú xứ Lưu Sơn Tự. A Di Đà Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Hôm nay chúng con xin được mời một vị khách. Cô ta cũng là một doanh nhân thành công. Cô tên là Miss Sana, người Korean. Xin cô gọi là say something with my audience. Mô Phật. Kính thưa quý vị, Lưu Sơn Tự, Pháp Sư đây cũng nói được là 4 thứ tiếng: Anh, Pháp, Việt và Hoa. Lý do nào mà tất cả các Phật tử từ nơi khác cũng về tới Lưu Sơn Tự? Trong đó có người Hoa, người Bồ Đào Nha, người Mế Tây Cơ, Nhật Bản và hôm nay là người Đại Hàn. Và lý do nào cô ta tới để mà tu thiền? Vì thiền giúp ích đời sống như thế nào trong cái gia đình của cô search trên internet thế nào mà tới được với Lưu Sơn Tự là chùa của người Việt Nam. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Câu hỏi đầu tiên xin quý thầy cho chúng con, quý cô cho con được biết là cô làm sao cái học vấn của cô như thế nào mà cô qua được Mỹ. Nam mô Phật. Xin thông dịch viên cho chúng con. Nam mô Phật. Theo như Hiền Nhẫn được biết, cô Sana là người Đại Hàn, cô tới nước Mỹ này là được 7 năm rồi. Thì ở bên Đại Hàn bằng cử nhân, hai cái chuyên ngành là chuyên ngành về microbiology là vi sinh học, với lại một ngành là về kinh tế học. Thì sau đó cố qua bên nước Mỹ này thì cố mới bắt đầu cái công việc của cố từ hai bàn tay trắng. Mà từ sau 7 năm cố gắng thì là bây giờ cái business của cố là đã có cái lợi nhuận là 2 triệu trong một năm. Thì coi như là cô là một trong những cái gương thành công của người phụ nữ trẻ. Cô là ở độ tuổi 30. Thì thầy hôm nay thầy muốn mời cô lên đài để mà chia sẻ với mọi người về cái quá trình làm việc và cái quá trình tu hành làm sao để mà cô tới được biết tới chùa của mình. Thì đây là những cái tấm hình mà cái công ty của cô là chuyên về những cái mỹ phẩm skincare product. Thì cô rất là bận rộn, cô chuyên đi về làm những cái sản phẩm lo cho người phụ nữ. So Sana, You travel a lot, right? You travel. Yeah. Cô rất là bận rộn, cô phải đi nhiều nơi để mà tham dự những cái trade show để giới thiệu cái sản phẩm của cô. Thành ra cô lái xe mình tới ngày hôm nay tới đài TV thôi thì cô you drove us on your S5 and you have like 5,000 miles only. You must not drive it that just 5,000 miles. Yeah. Cô xe Audi cô cũng 5 rồi mà cô lái được có 5.000 miles rồi. Cô bay nhiều hơn là lái. Làm việc bận rộn đó. So you travel a lot throughout the world. Okay. So you started with you build your business on your own. It's very impressive. You own wholly. Yeah. I started with 2 bags, samples and just laptop. Cô nói là khi cái công ty của cô là cô bắt đầu là chỉ có mỗi 2 cái túi sản phẩm thôi. Rồi Hiền Nhẫn được biết là cô bắt đầu là từ cái căn hộ nhỏ xíu của cô vậy đó. Rồi sau đó là cô so you sell it on the internet, right? We sell on internet as well as Amazon, through the phone and fax. Yes. Through the spas and physicians. Rồi những cái người khách hàng chính của cô là những cái spa hoặc là bên bác sĩ. What about some of the? How did you pick the products? Can you tell us quickly some of the successful products you have? Thì Nhẫn biết là những cái sản phẩm này của cô đó là bây giờ là càng ngày là càng nhiều, mà chú Thiện Giác có biết không, người ta gọi tới, người ta đặt hàng order mà cô không có đủ để mà cô bán cho họ luôn. It turns out that what is your philosophy of doing business? Thầy hỏi là cái triết lý mà cô làm việc là sao? I choose products that are very good for people, and also I believe that they are really working, not only for the money.
Thì khi mà cô chọn cái sản phẩm để cô bán á, thì cô có nói là không phải là vì để kiếm lợi nhuận không đâu, nhưng mà cái mục đích chính của cô là cô tin rằng cái sản phẩm của cô nó có lợi cho cái khách hàng tiêu dùng. So some of the successful products you have are? This is very popular. This is something you put in the freezer and then massage your face and also your muscle pain. And it's on a lot of magazines these days. Cái sản phẩm mà cô vừa mới giới thiệu nó gọi là cái roller, là mình bỏ vô trong cái tủ đá, nó đông lạnh, xong rồi sau đó là mình có thể massage cái da mặt hoặc là massage trên người, và rất là nhiều cái tạp chí So đã you bình can buy chọn. on your Amazon or on your website. Right, and also you can buy through a lot of physicians and aestheticians. Okay, very good. What are a couple more products And you then might this have? is our own brand. I see that cosmetics are so expensive unnecessarily, so we design a product that's very, very good quality for half of the price, so that a regular person can feel good and look beautiful. That's What our kind of product philosophy. is that? This is a pure vitamin C serum. Cô có cái sản phẩm mà cô vừa mới giới thiệu đó, đó là cái sản phẩm mà tự cái hãng của cô tạo ra, tại vì cô nói rằng á, là những cái sản phẩm mỹ phẩm thường là cái giá nó quá mắc đi, nên bây giờ là cái sản phẩm cô tạo ra thì cái chất lượng rất là tốt, mà chỉ có bằng một nửa giá tiền so với những cái sản phẩm cùng cái industry. So those are the best sellers for you, right Yes, now. these And days. what is that green This thing is there? our new product that we just started. This is called Chirex. You apply on your wrist and then your under ears. Cái sản phẩm này cô giới thiệu á, là cái sản phẩm mới của hãng cô mới This chọn help để mà your energy cô flow bán, to be thì stronger nó and gọi là balanced. G-Rex. Thì mình có thể bôi trên da, trên cổ tay, thì cái sản phẩm G-Rex này sẽ giúp cho tăng trưởng cái khí lực trong cơ thể, sẽ giúp cho cơ thể khỏe mạnh hơn. Okay, very good, excellent. So what else? So can you tell us how do you meet Master? How do you know about Blue Mountain Temple? Thì Nhẫn hỏi cô là nhân duyên gì mà cô gặp được thầy và biết được tới chùa Lư Sơn Tự? When I was searching for to give myself some balance, I was looking for meditation or yoga. I found his information, meditation class on internet, and I visited and I keep going every week. Cô Shana cô nói là khi mà cô muốn tìm những cái lớp để mà học thiền thì cô hoặc là học yoga thì cô tìm ở trên internet, trên những cái magazine thì cô tìm thấy được tên của chùa. Thì trong cái list thì nó có nhiều nơi lắm mà cô không hiểu lý do tại sao là tự nhiên cô chọn tới cái tên của chùa Lư Sơn Tự, là từ đó là cô sinh hoạt với thầy. Cho con hỏi một câu. Ok, là làm sao mà cô lại search trên internet để mà kiếm về một nơi thiền? The host want to know why do you have a need for meditation? I was like not happy. Every day I felt depressed. And I felt something was missing, and I couldn't control my mood. I was often angry and impatient. This is 5 years ago, right? 5 years ago. Thì cô nói là 5 năm trước, cách đây 5 năm là mặc dù là cái business của cô là làm ăn cũng bắt đầu tốt lên rồi, nhưng mà cô luôn cô cảm thấy trong người hay bực bội, hay khó chịu, bị stress, rồi cô cảm thấy là vẫn còn thiếu, cuộc sống của cô nó còn thiếu một cái gì đó. Chính vì vậy mà cô mới có cái mong muốn là đi học thiền để mà tìm hiểu. Xin cô có thể nói rõ hơn là cái cuộc sống của cô là nó bị những cái trở ngại nào chính đáng? So what kind of problem did you run into 5 years ago? I had depression, and also I was struggling with my father. Cô bị bệnh trầm cảm, và cái vấn đề khác nữa là cái mối quan hệ của cô với bố cô nó rất là căng thẳng. Khi mà cô gặp được chỗ thiền này rồi thì cô gặp Master ở đây, cô sẽ nói gì với Master? Những câu đầu tiên. So what was the first thing you talked to Master when you encountered him? Oh, I don't remember. It was a long time ago. But
asking if I could resolve the problem with my father. I think it's not first, but like after a few months, I started to see it could help. Ok. Và xin hỏi Thì- cái master là master cô Dạ, trả lời thì cô được không? nói là cô cũng không có nhớ rõ nữa, nhưng mà sau vài ba tháng học thiền với thầy á, thì cô có cảm giác giống như là cái phương pháp thiền của thầy có thể giúp cho cô giải quyết những cái vấn đề mà cô đang gặp phải. Dạ thưa, câu hỏi kế tiếp con xin hỏi master là sau đó là master đã nghe được cái câu chuyện như vậy rồi, master có cách chỉ dẫn cách hành thiền và về thực tập đến lecture lý thuyết như thế nào ạ? Thì đại Thì hướng khái dẫn thầy cô. thầy nói với cổ là cái chuyện mà cô giải quyết giữa cô với cha cô có thể giải quyết được, và không những như vậy, không cô chỉ cần thiền, thầy sẽ dạy cô cái phương pháp để giải quyết với cha cô, với là hơn nữa sẽ dạy cô là cái phương pháp để buôn bán hữu hiệu hơn trước nữa. Nên cô tin như vậy, cô tới cô tu một thời gian. Thì sau năm đầu thì cô trong năm vừa qua cô về Đà Hàn viếng 3 lần. Lần đầu tiên hết đó thì cô về đó, thì cô khó chịu lắm. Cô gặp cha mẹ, gặp ba mẹ cô cãi lộn. Xong rồi lần thứ nhì là 2 năm sau đó thì tức là 3 năm sau khi mà thiền cô trở về lại, thì cô trở về báo cáo với thầy, cô nói là bây giờ gặp cha cô không có làm cô phiền não như những lúc trước nữa. Thầy mới cười, thầy nói tại vì bây giờ cô có cái định lực rồi, cha cô không thể nào, cái sức định lực cô cao hơn của cha cô nhiều, làm cho cô không thể nào ảnh hưởng cô nữa. Thiệt ra cô ảnh hưởng cha cô. Rồi 4 năm rưỡi, tức là khoảng chừng 4 năm rưỡi sau khi cô bắt đầu tu thiền với chúng ta đó, cô về một cái thì cha cô rất là mừng. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Xin quý vị đừng rời máy, chúng tôi sẽ trở lại cho phần thông tin thương mại của quý đại A Di Đà Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Đây là chương trình phần 2 của Chánh pháp Như Lai. Kính thưa quý vị, thiền nó giúp ích cho đời sống thế nào qua lưu sanh tự, đối pháp sư Thích Văn Hóa đã chỉ dẫn cho quý cô. Và xin cái câu hỏi kế tiếp, xin quý thầy quý cô cũng dịch dùng cho chúng con. Dùng là đầu tiên thì cô đã theo học với pháp sư, cô tới được pháp sư, đã học được 5 năm rồi. Lúc đầu chuyển hóa cô về với gia đình và xích mích với ông bố như thế nào? Lần thứ hai cô cảm thấy khó chịu nào giữa cô và ông bố? Và lần thứ ba thì tư tưởng của cô chuyển biến thế nào? Xin cô giải thích từng sự thay đổi một. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Thầy Mâu Ni nhắc Phật. lại là khi mà cô tu thiền thất như vậy, thiệt ra là cô cái công năng nó làm khá hơn, mà thiệt ra là cô buôn bán càng ngày cô càng buôn bán giỏi dễ sợ hơn nhiều. Tại cái thiền nó khiến con người nó vậy. I just said that Chan also helped you become a better salesperson, a better businesswoman. Okay, right? Yes, The it is customer true. loved you more. That's what they keep on telling. Okay, Yes. and then you came back to Korea, and then he's asking about the nature of conflict between you and your dad. Wow, I couldn't even sleep because sometimes I dream of my father. It was nightmare. It was so horrible. I couldn't talk to him for many years. He yells at you, or what's the nature? He basically told me that I'm a failure as a kid. He wanted to find another kid. Just a minute. Yeah. Thì cô nói á, là cái mối quan hệ giữa cô với lại bố của cô căng thẳng đến nỗi mà nhiều khi nửa đêm cô nằm cô mơ thấy bố cô, mà giống như là cô gặp ác mộng vậy đó, cô rất là sợ bố cô. Thì thầy mới hỏi lý do tại sao, thì ông bố giống như là một cái người rất là gia trưởng, mà ông tạo ra rất là nhiều áp lực cho cô. Ông nghĩ rằng á, là cô không có giỏi, cô chưa có hoàn hảo theo giống như những điều mà ông muốn. Thành ra là ông lúc nào ông cũng muốn cô phải giỏi hơn, phải tốt hơn nữa. Chính vì vậy mà cô rất là sợ ông. Dạ vâng. Mô Phật cho con xin được hỏi cái câu hỏi thứ hai. Là cái lần thứ hai mà cô về là mục đích cô về là để thăm ông bố, để xem có sự thay đổi khác nào hơn, hay là cô hòa nhã hoặc nhẫn nhục hơn như thế nào, và cái câu chuyện nó sẽ xảy ra thế nào giữa cô và ông bố. So the second trip when you go back to see your dad, how is the relationship improved? Well, I went to Korea three times in total after I started meditation. The first 2 times, I felt also a little better because I wasn't as depressed or sad from what my father The way spoke to he me. treated you, Yeah, yeah. he treated me.
Thì cô trong tổng cộng 3 cái chuyến mà cô về Đại Hàn sau khi mà cô học thuyền với thầy á, thì 2 cái chuyến đi đầu tiên về Đại Hàn cô cảm thấy là có thay đổi một chút, là cô bớt bị trầm cảm, bớt bị áp lực, tại vì cái công phu tu thiền của cô nó tăng trưởng lên. So your samadhi power was improved. So that's why you are not affected by your dad. Yes. But the last trip I just went just a month ago, it was completely changed. Hai My cái father. chuyến vừa rồi, 2 cái chuyến đầu tiên á, thì How là so? cô What thay happened? đổi. Tell us the good news. Yeah. Well, my father looked at me so proudly, and he just looked very comfortable and very happy. It was totally different. It was like I couldn't imagine. Let her translate. So cái chuyến về Đại Hàn mới nhất của cô á, là cách đây 1 tháng. Thì khi mà cô về đó là bố của cô thay đổi một cách hoàn toàn, là ông bố bây giờ là thấy cô thay đổi mà ông rất là hãnh diện về cô, rồi ông vui vẻ với cô, và cô cảm thấy là bây giờ là giống như là ông là một cái con người hoàn toàn mới. Actually, didn't he say that I'm so proud that people like you a lot more, and then they respect you a lot more than before? Yeah, he felt very proud that actually that he has a daughter. He's not that impressed about your financial success. He's more No, impressed with your yeah, personality and how you exactly. become. Ngày xưa là ông không có hài lòng về bản thân cô, mà ông muốn cô thay đổi, ông chê trách cô đủ thứ. Nhưng mà cái chuyến đi vừa rồi đó là ông hoàn toàn rất là hãnh diện về cô. Ông cảm thấy rằng cô bây giờ thay đổi, có rất là nhiều yêu mến, rồi cô rõ ràng là một người thành công. Nhưng mà thành công này không hẳn á, là ông không đặt nặng cái chuyện thành công về cái tiền bạc, về nghề nghiệp, danh vọng, mà đối với ông cái sự thành công này á, là con người của cô thay đổi, mọi người đều yêu thương cô. And let me tell you tell them about what I told you about a couple of years ago about your father. Why he was so harsh on you? Is that okay? Yes. It's kind of personal. Yes. May I have your permission? Yes. Thầy nói cho quý vị biết là xin phép cô là chia sẻ cái cuộc nói chuyện giữa thầy với cô cách đây 2 năm. Thầy nói với cô, nói là cô có biết không? Lý do cha cô mà khó với cô như vậy là thiệt ra là ông đang muốn huấn luyện với cô. Tại vì ông cần khó chừng nào thì sau này một cái hy vọng ông là những người chồng của cô sau này không thể làm cô khổ và khó, nhưng ông có thể làm cô. Thành ông chuẩn bị cho cô cho cuộc đời sau này, để cái sự khó khăn của cuộc đời sau này. Thì lúc mà 2 năm trước thầy nói như vậy, cô không tin. Cô nói trời, ông cha tôi đâu có mà nghĩ là sâu sắc như vậy. Thì sau này, so I told you about that 2 years ago. You didn't believe me. You said, No, I didn't believe it. No way. I thought my father was crazy. Yeah, no. And Master is dreaming for all these things. Để cô cười, đó là thầy sao nghĩ thì bị chuyện hay quá. Thì cái chuyến đi vừa rồi đó, tháng vừa rồi cô về, ông cha cô mới đổi mặt, hoàn toàn thay đổi. Ông mới nói mới thú thật. Ông nói là con biết bây giờ cha không cần phải khắc nghiệt với con nữa, tại vì con giờ ta muốn tỏ cái lòng thương của cha đối với con. So I told them that your father admitted to you that he was an act. He really was very rough on you in order to train you, in order to protect you. And now he doesn't have to do that anymore. He can show his love to you. Yes? Yes. He maybe said that before, but now my mind is so quiet. I can see he truly loves me. So He before was you just- didn't believe that he loves you. Before I believed that, but I thought that he was a little weird because the way he treated me was so So cruel. it's a conflict, right? there was How can you conflict. love someone you treat someone so Yeah. badly? Now I can see that he truly loves me, but he was ignorant how to treat me properly and teach me. Ngày xưa là cô cũng ráng, cô nghĩ rằng là ông bố thương cô, nhưng mà cô vẫn cảm thấy là tại sao bố thương mình mà quá khắt khe với mình như vậy. Thì trong lòng cô nó có cái sự đấu tranh. Nhưng mà bây giờ thì cô thực sự là cô cảm thấy là bố cô rất là thương cô, mà hai bố con rất là gần gũi với nhau. Cho con hỏi một câu là như vậy là sau khi mà cô học thiền tại Lưu Sơn Tự với Master ở đây, thì có phải là cô có sự thay đổi trong vấn đề cái tính của cô? Vâng, với ông bố tuy nhiên là sao lại có sự thay đổi? Ý là con muốn hỏi như vậy.
Vâng, giữa hai người đều có sự thay đổi và lý do tại sao như vậy. Dạ vâng. Cái này là thầy thấy cố thay đổi trong 5 năm vừa rồi, là thầy thấy được cái quá trình pháp của cô phải không thầy? Thì đại khái là tại vì cái cô he asked how did you improve? They're curious about that, and I will answer to them for your sake. Is that because your samadhi power increases gradually? Cái lý do cô này mà tiến bộ tại vì cái định lực cô càng ngày cô càng tăng trưởng. Tại sao vậy? Cô bắt đầu vào thì cô không có định lực gì hết. Bây giờ cô đang vô sắc định, vô sắc giới định. So now, before you came with nothing, with zero samadhi, and now you're in the formless realm. Samadhi is very, very impressive. 5 years for most meditation teachers or even monks and nuns, they can't even do that. So you've been working hard. Nói cách khác là cô này từ một cái không định mà tới vô sắc định là cô 5 năm vừa qua là cô tu hành rất là tinh tấn, thành mới có sự tiến bộ lớn như vậy. Thành từ từ đó, khi mà cô có cái định lực càng ngày càng cao, càng tăng trưởng thì cha cô không thể nào làm cô phiền não nhiều như lúc trước nữa. Tới một mức nào đó rồi, khi mà quý vị có định lực rồi mà học cái pháp, cái chánh pháp, cái đàng hoàng mở trí huệ ra thì quý vị biết cái cách sống, cách cư xử với cuộc đời, nhất là cách cư xử với cha mẹ mình. Thành ra cô thay vì thầy dạy cô, thay vì mà cãi lộn với cha cô thì phải nhường cổ, biết nói chuyện với cha cổ. Thành ra từ từ khi có cái định lực thì cái tự động cái trí huệ nó mở ra. Thành ra cô cái biến đổi con người thay đổi, nó không phải riêng với cha cô không mà chính con người cô đổi luôn nữa. Cho nhân viên cô cũng đổi nữa, và khách hàng cô cũng đổi luôn. Thành ra nhân viên thương cô hơn, khách hàng thương cô hơn, cha mẹ thương cô hơn. So I said it's not only with your increase in samadhi power, which is very impressive, by the way, congratulations. You also open your wisdom because you learn the proper principles, and therefore not only your relationship with your father improved, but it's also with your customers as well, because they call in and say, yes, I'm happier, I buy more from you, and then your employees also are happier with you. I can see it from experience. So it's real. Cultivation makes a difference. Câu hỏi tiếp tiếp của cô là cô có thể chia sẻ cái sự thay đổi của cô là như thế nào? And what happened is that we run out of time. So what happened is that you did something is very remarkable. You decided to share chant and started teaching chant. You call it something of chant in the park. Okay? Rồi cô nói. Thì sau khi mà cô cảm thấy nhận được cái lợi lạc của thiền rồi thì cô mới quyết định là cô phải chia See sẻ some pictures những cái, of you doing the chant in the cô park muốn right chia there. sẻ những cái điều này cho tất cả mọi người, nên cô mới thành ra chant in the park. Thì cô post trên Meetup, những người nào mà ở gần cái vùng quanh cô á, là họ sẽ tới, họ tham dự thiền với cô, và những cái người này họ tới và họ rất là thích cái lớp của cô. Vâng, Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Quý thầy đã cho chúng ta biết là cái tinh thần của Đại thừa như vậy nó sẽ biến đổi tư tưởng của chúng ta, nghĩa là nó chuyển biến hẳn. Khi một cô thì trước bây giờ cô có cái sự xích mích với ông Bồ, là thứ nhất là phải không có cái sự nhường nhịn ở đó. Khi mà vô thiền gặp master, nói đúng là cũng phải gặp một vị thầy đúng để mà chỉ cho chúng ta cái đường lối như thế nào và tu tập thế nào và có cái hạnh nhẫn dục ra sao. Và sau đó cô đã thành công, và bố với cô phải trở lại và hòa hợp với nhau. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính chúc quý vị thân tâm thường lạc. A Di Đà Phật. Okay. All right, so that's the end of the show. Thank you. Mời